Retrofinesse. Cú đánh lui retro nhẹ. Petit point. Góc nhỏ. Mettons ces points en application par une série. Chúng ta sẽ áp dụng cái này bằng một cú đánh liên tục. Point de rail. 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 Double compte. Cú đánh đôi. Double compte. Point de rail. Petit point. Góc nhỏ. Rétro finesse. Rétro nhỏ. Point de rail. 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 Petit point. Góc nhỏ. Double compte. Góc đôi. Reprise de dominante pour me permettre de redescendre les billes dans le bas du billard. Cú đánh này để gom bi vào sát băng. Đánh của Mỹ.